Xin chào toàn thể quý vị và các bạn. Xin chào mừng các bạn đã quay lại với trailer giới thiệu sản phẩm của shop Nhật Việt. Và hôm nay tôi sẽ lại review giới thiệu cho các bạn một cái sản phẩm nữa của shop. Đó là pin thay thế cho pin robot hút bụi Room 3. Như các bạn biết sau một cái thời gian dùng robot hút bụi thì máy của bạn sẽ bị chai hoặc là hư pin. Và lúc này là chúng ta cần một cái cối pin để thay thế. Mà thông thường pin zin của máy là hầu như nó có giá dao động rất là cao, từ 2 đến 4 triệu đồng. Nó gần bằng một cái máy robot hút bụi mới rồi. Vì thế là chúng ta sẽ phải rất là cân nhắc khi mà mua những cái pin thay thế cho robot hút bụi. Và đây, sản phẩm của chúng ta. Dòng sản phẩm pin chuyên dụng để thay thế cho robot hút bụi Room 3. Nó có thể dùng được cho tất cả các dòng như là 500, 600, 700 hay 800. Những cái dòng này là rất được ưa chuộng của Việt Nam Và không những thế, trên thế giới cũng sử dụng rất là nhiều. Nó đạt đủ tiêu chuẩn certification. Đây là sản phẩm của chúng ta. Cối pin này nó có điện áp là 14,4V. Dung lượng của nó là 3500mAh. Và nó chạy cho series 500, 600, 700 và 800. Chạy được rất là nhiều dòng. Bo mạch bảo vệ của nó là overdischarge. Và khi xảy ra cái tình trạng bất thường do bộ cung cấp điện gây ra thì pin sẽ hoạt động bình thường dù các điện áp hoạt động quá mức để cho phép Và nó có thể cho phép robot hút bụi là tự động dừng sạc luôn. Cối pin này nó có công suất 3500mAh nên là một cái công suất rất là lớn. Nó có thể hoạt động dài từ 1,5 tiếng đến 3 tiếng đồng hồ. Nó hơn hẳn 20 đến 30 phút so với những cái sản phẩm pin thông dụng ở trên thị trường. Đây là thông tin ghi sản phẩm của chúng ta. Đây nó có 1, 2, 3, 4, 5, 6 khối ghép lại với nhau. Sản phẩm đi kèm đây là một cái bản hướng dẫn sử dụng. Hoàn toàn bằng tiếng Nhật. Nếu các bạn không biết đọc hướng dẫn thì có thể lên mạng tìm hiểu thông tin của cái cối pin này. Trên mạng, trên Google có rất là nhiều những cái nơi mà ghi cách sử dụng hay là bán những cái cối pin này. Các bạn lưu ý một điều là nếu không sử dụng pin trong cái thời gian dài thì là xin vui lòng nạp điện cho pin tầm khoảng 3 tháng một lần để pin nó có thể kéo dài tuổi thọ và để sử dụng được tốt hơn. Như vậy là tôi đã review giới thiệu xong cho các bạn cái sản phẩm pin robot hút bụi thay thế cho robot Room 3. Nếu các bạn có nhu cầu muốn mua cái sản phẩm này thì có thể liên hệ đến shop qua số hotline là 0983 13 1528, hoặc các bạn có thể truy cập vào website shopnhatviet.com. Chúng tôi sẽ hỗ trợ tư vấn cho các bạn 24/24. Nếu có cái gì thắc mắc hay là cần gì được giải đáp thì các bạn có thể comment ngay xuống dưới video của chúng tôi. Chúng tôi sẽ giải đáp các bạn trong cái thời gian sớm nhất có thể. Và nếu thấy hay cái sản phẩm này nó hữu ích, các bạn có thể like hoặc share để cho nhiều người khác nữa được biết đến cái sản phẩm này. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của tôi. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào toàn thể quý vị và các bạn. Xin chào mừng các bạn đã quay lại với trailer giới thiệu sản phẩm của shop Nhật Việt. Và hôm nay tôi sẽ lại review giới thiệu cho các bạn một cái sản phẩm nữa của shop. Đó là pin thay thế cho pin robot hút bụi Room 3. Như các bạn biết
sau một cái thời gian dùng robot hút bụi thì máy của bạn sẽ bị chai hoặc là hư pin, và lúc này là chúng ta cần một cái cối pin để thay thế. Mà thông thường pin zin của máy là hầu như nó có giá dao động rất là cao, từ 2 đến 4 triệu đồng, nó gần bằng một cái máy robot hút bụi mới rồi. Vì thế là chúng ta sẽ phải rất là cân nhắc khi mà mua những cái pin thay thế cho robot hút bụi. Và đây, sản phẩm của chúng ta, dòng sản phẩm pin chuyên dụng để thay thế cho robot hút bụi Roomba. Nó có thể dùng được cho tất cả các dòng như là 500, 600, 700 hay 800. Những cái dòng này là rất được ưa chuộng của Việt Nam ấy. Và không những thế, trên thế giới cũng sử dụng rất là nhiều. Nó đạt đủ tiêu chuẩn certification. Đây là sản phẩm của chúng ta. Cối pin này nó có điện áp là 14,4V. Dung lượng của nó là 3500 mAh và nó chạy cho series 500, 600, 700 và 800. Chạy được rất là nhiều dòng. Bo mạch bảo vệ của nó là overdischarge, và khi xảy ra cái tình trạng bất thường do bộ cung cấp điện gây ra ấy, thì pin sẽ hoạt động bình thường dù các điện áp hoạt động quá mức để cho phép đấy. Và nó có thể cho phép robot hút bụi là tự động dừng sạc luôn. Cối pin này nó có công suất 3500 mAh nên là một cái công suất rất là lớn. Nó có thể hoạt động dài từ 1 tiếng rưỡi đến 3 tiếng đồng hồ. Nó hơn hẳn 20 đến 30 phút so với những cái sản phẩm pin thông dụng ở trên thị trường. Đây là thông tin ghi sản phẩm của chúng ta. Đây nó có 1, 2, 3, 4, 5, 6 khối ghép lại với nhau. Sản phẩm đi kèm đây là một cái bản hướng dẫn sử dụng. Hoàn toàn bằng tiếng Nhật. Nếu các bạn không biết đọc hướng dẫn thì có thể lên mạng tìm hiểu thông tin của cối pin này. Trên mạng, trên Google có rất là nhiều những cái nơi mà ghi cách sử dụng hay là bán những cái khối pin này. Các bạn lưu ý một điều là nếu không sử dụng pin trong cái thời gian dài thì xin vui lòng nạp điện cho pin tầm khoảng 3 tháng một lần, để pin nó có thể kéo dài tuổi thọ và để sử dụng được tốt hơn. Như vậy là tôi đã review, giới thiệu xong cho các bạn cái sản phẩm pin robot hút bụi thay thế cho robot Roomba. Nếu các bạn có nhu cầu muốn mua cái sản phẩm này thì có thể liên hệ đến shop qua số hotline là 0983 13 1528, hoặc các bạn có thể truy cập vào website shopnhậtviet.com. Chúng tôi sẽ hỗ trợ tư vấn cho các bạn 24/24. Nếu có cái gì thắc mắc hay là cần gì được giải đáp thì các bạn có thể comment ngay xuống dưới video của chúng tôi. Chúng tôi sẽ giải đáp các bạn trong cái thời gian sớm nhất có thể. Và nếu thấy hay, cái sản phẩm này nó hữu ích, các bạn có thể like hoặc share để cho nhiều người khác nữa được biết đến cái sản phẩm này. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.